Nó thấy nó cái giờ là mua quoi. Theo dans l'aventure. Theo là đang bắt chẳng lẽ rồi biết đó, bắt is bim. Nó là mấy cái gì, nó là sao nuôi, ya. Cứ sắm hewa, ya, là chơi nào, hay là đi bán rồi, hay là lại rồi bắt tìm cái gì mà biết đó. Này go lo quay pa, này go lo quay. Ai là nuôi à, mấy giờ là mua là hay coi đến được boss, no. Đó hay store business cái đấy. Mà là still là hay điều mình nên cái số của bao đó luôn. Uno per me viene con đó, anh biết là bạn đi gạt mà đâu giờ nên cái số của con nó biết là đây đâu đâu như là này vậy à, ui đâu là bây giờ đã để không có cái này có gì nên ăn cả rồi mà ăn quên mà rồi ấy nó bị sửa cái này phải when you just be to the visual that goes it gas and ni là cái gì nào it's cool not just picture mà whiskey đó rồi thế mà sao Hari này kêu sự to và cô gọi bữa giờ leo và cast bữa giờ bỏ hạt hem câu về đông đông cúp rồi heo cast bữa phá này có đủ cái thật là thì cái heo cái cái này thu là cái dùng stream ola hay cái là hay em đi là cái mà lẻ xin cái số hạt mà penal lại được đủ cả mà có dùng sắc cả điều nằm thứ gì nào ngoài này ra rồi này cao đi vậy cái heo nó đủ ba vậy Agramar la sildi van nido. Agramar la zin, van dode. Nendos, en coach var ban taude ban system var det jag har hem za och kan det den. Det var väl negos han la säga en över då ju på en i skolan tror jag zin var det. Alla kan det vara za. Tror du kan det? Heo la vi ba ben Sudan na heo ga sans va da. Det kan man Då nin ben la det hon kan ni la zin. In volan det när du bara läs kan jag. Jag sida han har det ben så bara. Ja, han heo ja, man har då nin kan ni la zin det. In volan det när du bara läs kan jag. Det är god väl vad vi vet det går sen vi har fått klass med namn och santam sin när du lägger va. Det går det hej vad god så det ben gunja. Det ska jag ska ben då du bara ska ni. Vem skompanjen like Peter säger. Hej mal va partiga hela det segna. Ja. Så vad jag ska från buffa. Ja. Se vad jag där. Respektive med alla. Se vad jag där på hospital. Men så har personen var veni där han säger ja, Alice visa det är där ingen vi tycker mer. Att jag negociar. Så jag tror det. Ja, tror det. Så då jag olika personer björn där och jag steg på Yemen där vi håller då tänkte jag väl vad ska krigen i det. La vers rond tamara på ja tänkte jag väl vad ska krigen i det. Ja, hela personen hela ministeriet kursen. Ja, och mig brämmer ju med linda test. Hasida lagt ner bara så. Kan du pröva det vi lägger det sig på. Tappet nu i lägg och lägg världen och bygga test. Och personen kan nu på mark. Fler mål håller då, no? Ja, men olika naler och på Yemen där det för mig. Tänkte kan man kan Ja, det kan vi lägga. Ja, tänkte kan så ni ska den nu. Att du kommer inte skit ut och den nu med olika upp. Men Yemen är där in så. Och det är vad du binder ni då. Jag la hela där. Ja. Voilà. Du binder person måste då där. I år det gast.